2 tỷ đồng tiền giày nó sẽ kinh khủng như thế nào. Đây là 4 đôi giày mà Phong Đinh rất là thích. 4 đôi giày này nếu mà giá trị thị trường khi mà mua mới thì nó sẽ có giá trị trung bình khoảng từ 20 đến 25 triệu. Vậy nên 4 đôi giày này của mình nó sẽ có giá loanh quanh khoảng 100 triệu đồng. Và tôi hôm nay sẽ có cơ hội đến với một nơi mà tính tổng ra giá trị nó sẽ rơi vào tầm khoảng 2 tỷ đồng. Và chúng ta sẽ xem 2 tỷ đồng tiền giày nó sẽ kinh khủng như thế nào. Và anh em cùng theo chân Phong Đinh đến review tủ giày của một người khách đặc biệt này nhé. Sau khoảng 30 phút chúng tôi sắp xếp tất cả những cái giày hiện tại ở nhà khách hàng. Đây là một trong những khách hàng mà mình rất là thân và đã xin bạn ý được đến nhà riêng và được có một cái phòng riêng để review giày như này. Thì anh em nhìn thấy là riêng số lượng giày ở đây mình chưa thể lấy hết ra khỏi tủ đồ. Các bạn có thể nhìn thấy cái tủ đồ của bạn ý ở đây này. Đấy. Thế thì anh em sẽ nhìn thấy là giày ở đây thì rất là nhiều loại, từ Gucci, Hermes, Louis Vuitton đến Salvatore, đến rất là nhiều những đôi đặc biệt kiểu như là Berluti cũng có này, Hermes cái kiểu như thế này cũng gần như là ở Việt Nam mình chưa nhìn thấy bao giờ. Và cái đôi này thì mình đã đánh gương cho bạn ấy nhẹ thôi và bạn ấy đi đúng một lần, sau đấy là bạn ấy để không, và thậm chí là những cái bộ dán đế này cũng còn rất là mới, chưa có đã chạm chân xuống đất. Với một cái giá trị trung bình thôi nhá. Có những đôi sẽ đắt tiền hơn. Ví dụ như những cái đôi như kiểu như là một đôi Santoni như thế này. Bản này chắc chắn là rất là đắt rồi, bản Goodyear. Và các bạn nhìn thấy bộ đế của đôi Santoni này cũng rất là đặc biệt. Đấy, rất là dày. Khác hẳn với những đôi giày Santoni mà chúng ta có thể nhìn thấy ở Việt Nam. Da ở đây cũng là da bê rất là đặc biệt. Và thậm chí là đôi giày này vẫn còn, mình mới dán Vibram xong và nó còn chưa bẩn. Hoặc là ví dụ như chúng ta có thể rất dễ nhìn thấy những cái đôi Hermes như thế này thì giá đâu đó khoảng 30-40 triệu là chuyện bình thường. Thế nên là nếu mà chúng ta có thể tính tổng cái số lượng giày ở trong cái tủ đồ của người khách này thì chúng ta có thể thấy là cái giá trị của cái số giày này thì rơi tầm khoảng 2 tỷ là ít. Đấy. Và theo lời của cô giúp việc có nói lại với mình là đây là một số lượng hay đi, còn một số những đôi giày rất là đẹp và rất là nặng. Tức là cô ấy không biết đấy là loại gì, nhưng mà cô ấy bảo là nặng, nó kiểu đế như này này, rất là nặng, cái đế rất là nặng. Thì giống như cái đôi John Loeb này thì bạn ấy cũng săn về thì nó rất là nặng, thì thường để ở nhà bố đẻ chứ không để ở nhà ở, bởi vì nó có quá nhiều giày. Và bạn ấy sẽ có 3 nơi để giày chính, đó là nhà bố đẻ, nhà mình ở và cơ quan làm việc. Thế thì trước đây khi mà mình chăm sóc những đôi giày của bạn ấy thì bạn ấy có nói rằng là nếu một ngày của anh đánh 3 đôi giày thì một tháng anh cũng chưa đánh hết. Đó là cách đây 5 năm. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ cùng điểm qua một vài những đôi giày hay ho nhất. Đầu tiên chúng ta sẽ có một đôi slip-on. Thế thì cái đôi slip-on này thì các bạn nhìn nó rất là bình thường, màu đen với cả đế trắng. Nhưng nếu mà các bạn nhìn sát vào đây thì đây là một đôi slip-on da rắn. Đấy, da rắn đó là rất là đặc biệt rồi. Không phải hãng giày nào cũng làm được giày da rắn đâu. Và chúng ta nhìn thấy bộ đế này của hãng gì các bạn biết chưa? Hermes, made in Italy. Thì những cái hàng limited hay là những cái hàng đặc biệt như này thì không có cái giá rẻ đâu các bạn nhé. Đấy, không hề có một cái giá rẻ một chút nào. Bạn khách này thì bạn ấy có 2 cái sở thích mình đã biết được từ ngày xưa khi mà chăm sóc giày cho bạn ấy cách đây khoảng 5 năm, bắt đầu biết nhau khoảng 5 năm, thì đấy là Jodot và Hermes. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ xem những cái đôi giày khác nó như nào. Thì như anh em đều biết thì là Santoni thì các bạn có thể nhìn thấy đây là dòng custom, tức là dòng handmade. Đấy, và dòng Goodyear của nó rất là đắt. Đấy, các bạn thì nhìn thấy bộ da của nó cực kỳ ngon, bộ đế rất là lực này. Đấy. Đây là những đôi giày mà có niên đại khá là lâu rồi. Thế nên là nó không có màu mè, và cái phần cao su ở đây các bạn nhìn thấy nó đã bị đây, nó trắng lên, có nghĩa là đôi giày này đã bị để trong tủ khá là lâu. Đấy. Đế Goodyear rất là đẹp, 7/1/2.
nói chung là đôi giày này bạn ý săn về là để thỏa mãn niềm đam mê thôi, chứ còn bạn ấy cũng không đi mấy, thế nên là những đôi giày này còn thậm chí còn chưa xỏ dây. Đấy, những đôi này cũng rất là đắt. Các bạn đã bao giờ nhìn thấy một đôi Hermes mà bên trong nó còn không có cả màu cam luôn? Đấy, nó chỉ có cái màu cam ở dưới mặt đế thôi. Đây là bộ đế của Hermes. Đấy. Còn bên trong này là hoàn toàn là màu mộc. Và thậm chí các bạn, nếu các bạn để ý này, ai đã làm dịch vụ của Gazzano rồi thì mọi người sẽ nhìn đây là cái giấy độn của Gazzano, và bạn ấy vẫn còn nguyên giấy độn ở trong này, có nghĩa rằng bạn ấy mới chỉ mở ra và thậm chí đi một lần mà hình như là còn chưa đi luôn. Mọi người đúng là chưa đi luôn này. Mua đôi giày này mình rất thích cái đôi giày này, 741/1/2. Phần đế này còn chưa bị mòn, chưa bị chạm đất một lần nào. Và đây là cái phần dán đế của cái người bán cho bạn ý, người ta dán đế vào đây, chứ còn là đôi giày này còn chưa chạm đất luôn. Đấy, nó mới cỡ này. Đó. Và mới chỉ xỏ dây của bạn ấy chỉ mở ra. Bên này là chưa mở ra và bên này nó mở ra rồi để thử vào chân thôi. Thử vào chân và sau đó đóng lại. Ồ. Và mình nhớ đôi này mình làm cách đây đâu đó khoảng 1 năm, 2 năm gì đó. Và anh em có thể quay trở lại kênh của mình để xem lại cái review của đôi giày này. Mình chắc chắn là mình đã review đôi này rồi cho anh em rồi. Và nó vẫn còn ở đây. Và đôi giày này cũng rất là đắt nhá, chứ không phải rẻ. Hermes mà làm giày không rẻ. Ok, rồi. Chúng ta sẽ đến với một thương hiệu mà mình rất là thích, Salvatore Ferragamo. Thế thì các bạn nhìn thấy Salvatore Ferragamo qua cái chữ in ở dưới cái lót này. Nhưng đây là một đôi Salvatore Ferragamo mà nó có cái phần tag ở đây luôn. Nhưng có một cái mà chắc chắn là nó sẽ ngon và đặc biệt, đấy là chính là cái phần có một cái tag kim loại ở phía dưới của cái đôi giày này. Thì chắc chắn là cái phần này cũng là những cái bản cao cấp thì nó mới có. Đấy, và phần mũi của đôi giày này đúng cái mũi vuông, chi xeo vuông này, hơi vát về trước này, khá là mỏng, last cũng khá là đẹp, nhưng mà cũng chắc chỉ đi một lần. Ngoài những cái hãng thương hiệu thời trang đắt đỏ ra thì bạn khách này cũng là một người chơi giày Tây rất là sâu. Có thể nói cho anh em biết đây là một cái hãng của Đông Âu, Saint Crispin. Cái hãng này là một cái hãng thời trang, một cái hãng giày làm giày thủ công và bespoke. Một năm nó chỉ bán, hãng này chỉ bán đâu đó khoảng 1.000 đôi giày thôi, không có nhiều đâu anh em nhé. Đấy, không có nhiều đâu. Và chính cái đôi giày này là mình thay cho bạn ý, bởi vì bạn ấy mua đôi này về là không có dây, mình là người thay cho bạn ý đôi giày này, rồi mình cũng là người service cái đôi giày này. Và nếu mà ai chơi giày Tây thì cứ thử tìm hiểu Saint Crispin là ai thì mọi người sẽ biết. Ở dưới đôi giày này còn đóng cả những cái mình không nhớ đây là gỗ sồi, như là gỗ sồi, đinh gỗ sồi đây này. Đấy. Và những cái nhà làm giày mà nhiều nghệ ấy, thì họ sẽ làm cái gỗ sồi này. Và cái phần eo của đôi giày này cũng rất là đẹp. Đây, anh nhìn này, eo này, form dáng lát rất là đẹp, để khâu Goodyear cực kỳ ok nhá. Nếu mà chúng ta nhớ đến Gucci thì chúng ta sẽ nhớ đến những cái đôi Loafer Off-Speed như thế này. Đấy. Đây là bản 1953. Đó là những cái đôi giày rất là classic, rất là bình thường, màu đen và ai cũng đi được. Nhưng mà đây cũng là một đôi Gucci. Đây, các bạn có thể nhìn này, cái phần chữ Gucci ở đây. Và đôi này dán đế xong, mình dán đế xong bạn ấy chưa đi một lần nào luôn. Màu đế là phải match với cả màu da. Và phần cao su này đã bị mốc trắng lên, có nghĩa là dán đế xong để nguyên, không đi. Parabut, đôi này mình cũng có vệ sinh một lần và chắc cũng vệ sinh xong đi đúng một lần, trải nghiệm. Đế vẫn còn mới, vẫn còn sạch. Đó. Giày của chồng thì đã vậy rồi, và giày của vợ thì sao? Đây là một đôi gì nhỉ? Woody. Cái tên thì gần giống Gucci, nhưng đây cũng là một cái thương hiệu đình đám của Boss. Các bạn đã nhìn thấy ở cái phần trước này nó sẽ có một cái khóa rất là to, IKK cực kỳ to, và có cái chữ Woody ở đây. Đây, Woody. Đấy, rất là nổi bật và nhìn cái biết ngay. Vợ của người khách này thì cũng là một dân sành chơi. Ngoài Gucci ra thì cũng có Celine. Đó, những cái đôi Boss Celine này. Sục Open Back Loafer của Hermes, Gucci, đó, Dior. Không kém cạnh là Chanel, và cái mũi rất là classic. Chanel thì có một cái đặc điểm đặc biệt, đó là cái phần mũi của cái đôi giày hoặc đôi sục hoặc đôi giày nữ bao giờ có phần cáp màu đen ở đây, nó rất là nổi. Đấy.
Thì gia đình này thì cũng update xu hướng thời trang cũng rất là nhiều. Đấy, Hermes, Christian Dior. Đương nhiên đã nói đến Christian thì chúng ta phải nói đến Christian Louboutin. Và Chloe. Đây giống như là một đôi ủng cao su ấy. Đúng là một đôi ủng cao su chính nghĩa. Nó chỉ có khác cái đôi ủng của Việt Nam nó là có cái kéo khóa ở đây thôi. Thế có nhiều người hỏi là thế nhiều giày như thế này thì liệu anh khách của mình có đi hết được không? Xin thưa với anh em là nếu một năm có đi mỗi ngày một đôi giày thì may ra bạn mới đi hết được, bởi vì là cái thời gian đi giày có khi còn chậm hơn thời gian là mua giày về. Và đây cũng là một đôi giày được Casano service từ rất lâu rồi. Các bạn có thể nhìn thấy đây, tem của Casano vẫn còn nguyên ở đây. Cái túi vẫn còn đang rất là sạch, mới, chưa có bị động chạm. Và thậm chí là có nhiều đôi mình service xong rồi, mình vẫn còn nhớ là mình làm như thế nào mà nó vẫn còn ở đây luôn. Thế thì trong những cái đôi giày đắt đỏ ở đây mà nhiều người muốn biết là đôi giày nào làm tôi ấn tượng nhất, thế thì chắc là thương hiệu Dunlop. Vì đây là một cái thương hiệu đã được mua lại bởi Hermes và chỉ còn Dunlop ở London thôi. Và Dunlop ở London thì chỉ làm giày bespoke, nên là những đôi giày còn lại của Dunlop sản xuất thì là bởi Dunlop Paris, thì nó sẽ, mình nghĩ đây là một đôi giày mà được không phải đặt đóng. Bởi vì những cái người mà đủ tiền mua Dunlop ấy, nó sẽ rơi tầm 80 đến khoảng 150-200 triệu. Thì những cái đôi giày đấy thì nó sẽ rất là khác biệt. Nhưng mà Dunlop vẫn là một cái gì đấy, như là anh em vẫn nói là khi mà chúng ta không mua được thì chúng ta vẫn ao ước, cho đến khi chúng ta mua được và chúng ta thấy đây là một cái thương hiệu gì đó. Đây, nó chỉ có một cái chữ Dunlop màu vàng đây thôi. Đó. Và ở dưới đế nếu mà các bạn đi mua giày thì các bạn sẽ nhìn thấy là đây, nó có những cái logo như này ở phía sau gót giày. Thì đây là một đôi giày Oxford. Các bạn ấy bảo là trong tủ giày của bạn ấy rất ít giày đen, đương nhiên là cũng có nhưng rất ít khi mua. Thì ít nhất phải có một đôi Oxford màu đen. Có những bạn hỏi là những đôi giày nào mà làm cho mình cảm thấy là khó chăm sóc nhất, thì mình sẽ bật mí cho các bạn, đó là đôi giày này. Không phải là vì nó màu nâu mà dễ chăm sóc, không phải vì nó là màu cơ bản mà dễ chăm sóc, mà bởi vì đây là một đôi giày da là da thuộc thảo mộc. Thế nên là nó sẽ ngấm tất cả dưỡng và xi của bạn ấy nha. Thế nên là mỗi một lần bạn đánh xi hay bạn làm bất cứ cái gì đối với đôi giày này thì nó đều sẽ làm sao? Các bạn biết không? Nó đều sẽ ảnh hưởng đến bề mặt da. Có thể lúc nó sáng hơn, có thể lúc nó sẽ tối hơn. Và chỉ cần một vết nhỏ thôi ở trên đôi giày này thì nó sẽ thấm luôn ở bề mặt da. Ví dụ như cái phần này, bạn nhìn thấy cái phần này nó bị thâm không? Kể cả thậm chí chúng ta không làm gì nó để ngoài ẩm thì cái này nó cũng sẽ hút thâm. Và những đôi này sẽ phải chăm sóc cực kỳ cẩn thận. Đây là những đôi giày mà mình đã từng chăm sóc và mình cảm thấy nó rất là khó để chăm sóc, mặc dù mình chăm sóc những đôi này rất là nhiều rồi, nhưng mà nó vẫn tạo ra những cái challenge gì đó. Cái đôi thứ hai mà mình cảm thấy là khó nhất khi mà mình chăm sóc đó là một đôi giày second hand như thế này. Thế thì các bạn nhìn thấy là đôi giày này rất nhiều màu, rất nhiều vết sẹo, rất là nhiều những cái sự can thiệp vào. Ví dụ như phần mũi của đôi giày này đã bị xử lý và đã bị thâm màu đen xì ở đây. Thế thì khi mà đến tay mình ấy, nó tệ hơn rất nhiều so với thời điểm hiện tại. Và đôi giày này vẫn còn cắm giấy của mình ở đây. Vì là bạn ấy thích Dunlop, thế nên là bạn ấy vẫn mua về, vẫn sưu tầm về để trong tủ và không đi. Đây các bạn nhìn thấy, mũi đế giày còn sạch tinh luôn, chưa đi. Thế thì cái lời yêu cầu của bạn ấy với mình đó là anh cứ làm hết sức có thể, làm tùy ý của anh. Đấy là một cái yêu cầu khó nhất mà mình từng được nhận. Bởi vì khi mà chúng ta được quyền làm tất cả mọi thứ trên đôi giày này thì có nghĩa rằng chúng ta cần phải có một cái sự am hiểu, một cái sự cảm nhận về khách hàng, về thói quen, về sự trải nghiệm, cũng như là về cái thẩm mỹ, để làm sao mình có thể biến báo, mình có thể xử lý những cái phần trên đôi giày này nó hài hòa nhất, nó phù hợp với cả cái hiện trạng. Và đôi giày này thì nói thật là đây là cái đôi giày mình cảm thấy rất khó để xử lý. Đấy là những cái trải nghiệm mà mình đã chăm sóc những cái đôi giày như này. Ngoài những đôi giày nó có branding, nó có tên tuổi, nó có thương hiệu, thì nó cũng có những cái đôi giày kiểu đúng là thời trang rồi fast food, mặc dù nó được xuất phát từ những cái brand khá là cao,
như là Berluti ở đây. Berluti nếu mà giày các bạn có thể tham khảo thì một đôi trung bình của Berluti thì rơi tầm khoảng 40 đến 80 triệu. Đấy, nó không phải rẻ, 40 đến 80 triệu nhé, trung bình khoảng 50 triệu. Thì những cái đôi như thế này nó cũng mang lại cái challenge nào đó, bởi vì toàn bộ giày Berluti thì đều được patina. Thế nên khi chúng ta chăm sóc thì chúng ta phải am hiểu về màu sắc. Có một cái nỗi đau của tất cả những cái người mới đi chơi giày như người khách này và chính bản thân mình, đó là bây giờ nhiều giày như này thì làm sao để có thể chăm sóc được hết những đôi giày này. Thế thì nỗi đau đó làm như thế nào để chúng ta có thể giải quyết được? Để chúng ta ví dụ như là một buổi sáng chúng cần một khoảng thời gian rất ngắn, khoảng 2 đến 3 phút để chọn một đôi giày, sau đó là vệ sinh nó rồi làm cho nó đẹp một cách cơ bản thôi. Những cái người mà sở hữu nhiều giày này thì mọi người cũng không quá cầu kỳ về mặt hình thức, nên là tôi sẽ có một món quà để tặng cho bạn ấy để giải quyết cái vấn đề là xử lý những đôi giày bẩn và mình muốn đi ngay tại nhà thì làm như nào. Thì đây chính là món quà của mình, một cái chai MDO lotion. Thì cái này thì giải quyết những cái vấn đề rất cơ bản. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn có thể xử lý cái món đồ này tại nhà bằng cái chai Smooth Leather Lotion này của Sapphire nhé. Chúng ta có thể đổ cái này ra và sau đó chúng ta sẽ dùng một chút bông như này. Đấy, lau lên trên toàn bộ bề mặt giày. Thế thì cái lotion này thì vừa có tác dụng là vệ sinh, nhưng cái phần đắt và cái quan trọng nhất nó chính là cái phần dưỡng da dành cho đôi giày này. Nó có một cái phần dưỡng da rất là nhẹ và nó sẽ lấy toàn bộ những cái phần si thừa từ lần trước đánh đi. Các bạn nhìn thấy nó có một chút da màu ở đây, cái này chuyện rất bình thường. Và cái da lúc này nó sẽ được thẩm thấu dưỡng và nó sạch bụi. Và sau khi mà chúng ta lau như này thì nó rất là nhanh, nó khô. Chúng ta chỉ cần để chưa đến 1 phút thì cái bề mặt da ở đây nó bắt đầu khô lại. Chúng ta có thể thổi qua và sau đó chúng ta có thể dùng bàn chải đánh lại là nó sẽ sạch sẽ. Sau khi mà chúng ta vệ sinh và dưỡng da nhẹ nhàng bằng chai Smooth Lotion thì gần như ngay lập tức chúng ta có thể sử dụng một chiếc bàn chải lông ngựa để đánh lại đôi giày này. Và nói thật là mình cũng dùng cách này ở nhà. Mình cũng là người có khoảng hơn chục đôi giày. Mình cũng không có thời gian để chăm sóc cái đống giày của mình. Và đây, rất đơn giản. Chúng ta có thể nhìn thấy sự khác biệt trên đôi giày này chỉ sau khoảng đúng 1 phút. Chúng ta vệ sinh và đôi giày lại đã có thể ready để to wear rồi. Và mình cũng khuyến cáo là nếu anh em chơi giày thì nên sắm cho đôi giày của mình một đôi Sutri nhé. Bởi vì là Sutri sẽ giúp cho đôi giày của mình nó thẳng thớ hơn, nó form đẹp hơn. Và những cái nếp nhăn, các bạn có thể nhìn thấy những nếp nhăn ở trên này khá là tợn, khá là mạnh. Nhưng mà sau khi chúng ta đút Sutri vào, những nếp nhăn nó rất là nhẹ nhàng và nó căng ra thì rất là dễ để bảo quản về sau. Và nếu anh em đang xem video này cảm thấy là những thông tin ở trong video này hữu ích thì có thể cho mình một like và một subscribe để có thêm nhiều thông tin hay về giày. Cũng như là nếu anh em nào có một cái tủ giày rất là đẹp và muốn Gazzano đến review hay là chăm sóc hay là bảo dưỡng, tư vấn những vấn đề về da giày thì có thể liên hệ với cả Phong Đinh và team của Gazzano để được lên sóng review nhé.